5 năm trời coi như là Yến không hề biết ở bên ngoài sinh hoạt về vấn đề ca nhạc hoặc là bất cứ một cái gì ở bên ngoài Yến đều không biết. Yến chỉ biết ở trong nhà thôi. Chỉ ở nhà nấu cơm, đi chợ, rồi lo cho Karen, phục vụ chồng. Nhưng mà không bao giờ mình nghĩ rằng mình chịu sống như vậy hết á. Lúc nào Yến cũng nghĩ rằng là một ngày nào đó Yến cũng phải trở lại với lại sân khấu. Khi mà Yến đi qua Mỹ, sao Yến không có một cái sự trao đổi về một câu chuyện là nó là em qua em vẫn phải làm nghề? Yến không nghĩ là nó tới mức độ như vậy. Yến không nghĩ là nó tới mức độ như vậy. Tại vì đó là cái nghề của mình mà. Thì Yến nghĩ là ba cái mình phải hiểu. Nhưng mà khi qua tới bên này rồi dứt khoát là không để cho Yến đi hát. Mỗi một ngày cứ tìm cách là phải như thế nào. Nói chuyện thì không chịu nghe thì thôi. Trước khi mà Yến bỏ, Yến ly dị á, Yến có ngồi nói chuyện. Yến nói là bây giờ Yến muốn tiếp tục đi hát, nhưng mà anh không chịu thì thôi. Không chịu thì thôi mình chia tay. Không chịu thì thôi mình chia tay. Thúy Nga xin chào cả nhà thân mến. Cả nhà ơi, hôm nay đến hẹn lại lên, chúng ta lại trở lại với chương trình Thúy Nga nhà có khách. Thúy Nga nhà có khách hôm nay sẽ hẹn hò ai đây? Và bây giờ đứng đây lạnh quá mà cổ vẫn chưa xuất hiện, đang lo. Không biết nó bị cảm luôn không? Nhà có khách mà hôm nay khách không đến. Khách ơi, khách đâu rồi? Khách hiện hình đi khách. Gì đây? Tôi nè. Ủa? Trời ơi. Hello người đẹp. Yến ơi đó, Trời đây ơi. là cô ca sĩ xinh đẹp Hồ Hoàng Yến. Hồ Hoàng Yến là một ca sĩ gốc Việt, nổi bật với chất giọng khỏe khoắn, giàu nội lực, cùng phong cách trình diễn quyến rũ, sang trọng. Tên tuổi của cô gắn liền với những sân khấu lớn tại hải ngoại, nơi cô ghi dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả yêu nhạc qua loạt ca khúc sôi động, kỹ thuật điều luyện và thần thái rực rỡ trên sân khấu. Không chỉ xuất sắc ở thể loại Latin, dance hay R&B, Hồ Hoàng Yến còn chinh phục khán giả bằng những bản ballad ngọt ngào, giàu cảm xúc. Từ nhỏ, Hồ Hoàng Yến đã bộc lộ năng khiếu nghệ thuật vượt trội. Cô theo học âm nhạc và được đào tạo thanh nhạc bài bản. Trước khi sang Mỹ định cư, cô từng có thời gian hoạt động nghệ thuật tại Việt Nam. Tuy nhiên, sau khi kết hôn cùng một Việt kiều, Hồ Hoàng Yến quyết định tạm dừng sự nghiệp trong vòng 5 năm để chăm lo cho tổ ấm gia đình. Sự trở lại của Hồ Hoàng Yến sau quãng nghỉ đã đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong sự nghiệp. Với ý chí mạnh mẽ và đam mê âm nhạc không nguôi, cô nhanh chóng khẳng định lại vị trí của mình trong làng nhạc hải ngoại. Ở thời điểm hiện tại, Hồ Hoàng Yến là một trong số ít những nghệ sĩ giữ vững phong độ qua nhiều năm và không ngừng đổi mới để chinh phục khán giả ở mọi thế hệ. Ủa? Người ta là ăn mặc hở hang sexy rồi, quyến rũ lắm mà tại sao? Thôi hôm nay đặc biệt để cho Nga sexy thôi. Yến hôm nay rất là kín đáo quý vị. Yến lạnh phải không? Lạnh. Đi vô nhà. Nhà Nga nghe. đây hả? Nhà Nga đó. Nga nghe tin đón Yến nên Nga phải cố tình lạnh vậy. Mà lạnh quá. Đi vô Mình đi vô để mình nghe câu chuyện của Hồ Hoàng Yến, cô ca sĩ rất là xinh đẹp và hát hay nha cả nhà. Hôm nay đến với chương trình Thúy Nga nhà có khách, Thúy Nga rất là vui khi gặp nữ ca sĩ xinh đẹp, có một nét đẹp rất là quyến rũ và khả ái. Đó là ca sĩ Hồ Hoàng Yến. Hello Thúy Nga. Trước hết cho Yến xin được gửi lời chào yêu thương đến với tất cả quý vị đang xem chương trình Thúy Nga nhà có khách. Hân hạnh lắm được mời đến đây. Đâu có, Thúy Nga phải hân. Mời Yến mấy lần rồi đó, hôm nay Yến mới rảnh rỗi vô cái ngày thường để mà trò chuyện. Hồ Hoàng Yến á, ở đây lâu Nga tiếp xúc nhiều nên Nga bị quen cái tên Hồ Hoàng Yến. Đến khi mà người mẫu Việt Nam mà Võ Hoàng Yến qua đây là Nga cứ kêu Hồ Hoàng Yến ơi. Ồ vậy hả? Chị ơi, em đâu phải ca sĩ, em là người mẫu. Cứ kêu lộn qua lộn lại như vậy á. Rất là lâu rồi Thúy Nga không có được gặp Hồ Hoàng Yến. Thỉnh thoảng đi show thì gặp nhau nhưng mà cái thời gian không có thể nói chuyện với nhau nhiều. Nhìn cái nét Yến á, nói ca sĩ cũng được mà nói người mẫu cũng được, tại Yến cao lắm đúng không? Cũng không có cao lắm đâu, là tại vì mình mang guốc thôi. Nét lúc nào cũng gầy gầy, hình hạt xương mai. Mặc dù là đã có một bé gái phải không? Bé gái năm nay của Yến năm nay bao nhiêu tuổi? Con Yến năm nay 21 tuổi rồi. Con Yến năm nay 21 tuổi rồi. Gì sốc ngang gì? Ủa gì mẹ như mẹ 30 chẳng? Già rồi bạn ơi. Ôi, với một cô gái như vậy mà con gái 21 tuổi nghe chới giới liền á cả nhà. Năm nay nó học đại học năm thứ 3 rồi. Có nghĩa là Yến lấy chồng lúc còn trẻ lắm đúng không?
Cũng không trẻ đâu. Yến đi qua Mỹ là năm đó là 2001. Yến 26 tuổi. Kiểu mà một mình rồi cũng không có ba đó, có mẹ với lại con thôi, thì nó cũng tự một mình nó. Và nó tự phải cái gì cũng là cái suy nghĩ của nó phải mạnh mẽ hơn những đứa trẻ khác. Yến có bé gái đó là năm bao nhiêu tuổi thì Yến một mình nuôi con? Yến sanh Karen là năm 29 tuổi. Khoảng 2 năm sau thôi là Yến ly dị ba Karen. Một mình nuôi con luôn? Cho tới bây giờ luôn. Cũng gần 20 năm rồi. Lúc đó ông xã là ở Việt Nam hả Yến? Đâu, ở đây. Cũng ở đây ba luôn? Karen ở San Jose. Mà thỉnh thoảng ông cũng có take care con? Cũng không. Rồi. Yến lo cho bé từ nhỏ đến lớn. Trong phụ nữ mình cứ xinh đẹp là phải bươn chải ha. Tự một mình phải lo cho con và gia đình đó, là tự khắc mình phải mạnh mẽ. Nếu mà mình không mạnh mẽ thì mình không thể nào mình lo được cho con mình với lại gia đình hết á. Cái thời điểm mà Yến có gia đình ở trong xã là lúc đó Yến đã đi ca hát chưa? Rồi, Yến hát ở Việt Nam. Lúc Yến hát Việt Nam thì Yến mới gặp ba Karen. Là cũng đi show ở các tụ điểm Việt Nam. Yến hát chạy vòng vòng ở những cái tụ điểm như là vũ trường, rồi mấy cái phòng trà ca nhạc, bar này kia. Yến đi một đêm 5 chỗ lận á, 97, 98 gì đó. Yến hát 2 cái vũ trường Liberty nè với lại Queen Bee. Bar thì là Cadillac nè, Lido nè, Thông Reo nè, vòng vòng ở Việt Nam. Một đêm Yến hát 5 chỗ á. Là có nghĩa thời điểm đó là Yến đi hát là ông xã đó của Yến là đi thời coi. điểm đó là khán giả đó. Đúng rồi. Thích cô ca sĩ này, xinh quá, hát coi. hay quá. Xong Đi coi nhưng mà lại không thích cho Yến vào nghề. Khi mà qua Mỹ rồi thì không cho hát. Đâu đó Yến mới bỏ. Yến nghỉ cho tới cũng 5 năm á. Khi Yến ly dị rồi Yến mới bắt đầu trở lại với lại sân khấu. Có nghĩa là cái thời điểm mà ba của Karen á là đưa Yến qua tới đây là Yến chính thức không Nghỉ. có làm nghề nữa. Thời điểm đó Nga cũng mới bắt đầu qua Mỹ đi diễn á, thì Nga thấy Hồ Hoàng Yến như là không có xuất hiện nhiều trên tất Không cả các có, sân hầu khấu. như là không có. 5 năm trời coi như là Yến không hề biết ở bên ngoài sinh hoạt về vấn đề ca nhạc hoặc là bất cứ một cái gì ở bên ngoài Yến đều không biết. Yến chỉ biết ở trong nhà thôi. Chỉ ở nhà nấu cơm, đi chợ, Rồi nuôi lo con, cho Karen. phục vụ chồng. Nhưng mà không bao giờ mình nghĩ rằng mình chịu sống như vậy hết á. Lúc nào Yến cũng nghĩ rằng là một ngày nào đó Yến cũng phải trở lại với lại sân khấu. Và Yến có nói chuyện với lại ba Karen nhưng mà ba Karen không có chịu. Chắc lúc đó Yến cũng thuộc dạng phụ nữ xinh đẹp đó, sợ Thì ra bây đường giờ đi hát rồi sợ mất vợ đó. cũng tùy người đó. Có nhiều người thì họ tự tin thì họ cũng vẫn để cho vợ làm theo cái nghề mà vợ mình thích. Không biết. Nhưng mà cái thời điểm mà Yến yêu ảnh á, khi mà Yến đi qua Mỹ, sao Yến không có một cái sự trao đổi về một câu chuyện là nó là em qua em vẫn phải làm nghề? Yến không nghĩ là nó tới mức độ như vậy. Wow. Thì tại mình nghĩ rằng là qua tới bên này rồi mình cũng sinh hoạt bình thường, là tại vì đó là cái nghề của mình mà. Thì Yến nghĩ là ba Karen phải hiểu. Nhưng mà khi qua tới bên này rồi dứt khoát là không để cho Yến đi hát. Mỗi một ngày cứ tìm cách là phải như thế nào. Nói chuyện thì không chịu nghe thì thôi. Trước khi mà Yến ly dị á, Yến có ngồi nói chuyện. Yến nói là bây giờ Yến muốn tiếp tục đi hát nhưng mà anh không chịu thì thôi. Không chịu thì thôi mình chia tay. Cái đam mê nghệ thuật nó vẫn lớn hơn. Cái thời điểm 5 năm mà Yến không đi hát á, Yến nhớ Yến nghề stress lắm. Stress. Buồn lắm. Cảm giác như là tại sao là ai nói là đi Mỹ là một thiên đàng. Lúc đó đối với Yến mình không thấy cái gì vui hết á. Tại vì suốt ngày ở trong nhà mà đâu có gì đâu mà vui. Cứ mỗi một ngày nó cứ trôi như vậy. Hôm nay Yến nghĩ là không lẽ mình cứ sống vậy hoài sao ta. Mình phải tìm cách là mình đi làm, mình kiếm tiền, mình lo cho mẹ, lo cho con. Mình cứ như vậy hoài thì không có được. Cái thời điểm mà Yến ly dị với ông xã đó là quyết định đưa con về Việt Nam liền luôn. Tại vì Yến nghĩ là nếu mà bé ở với Yến á, thì cũng được nhưng mà không ai chăm nó. Thì mình sẽ vất vả. Mình vất vả lắm, mình cực lắm. Và mình sẽ không có tập trung như mình đi hát được. Yến quyết định là đem nó về với mẹ của Yến. Chắc mẹ Yến chăm giùm. Nhờ vậy nó cũng biết tiếng Việt nhiều đúng không? Nó nói giống như mình nói chuyện vậy đó. Nó hiểu nhiều lắm. Mấy tuổi thì bé trở lại nước Mỹ? 6 tuổi rưỡi. Ồ, 6 tuổi rưỡi mà nó nói tiếng Việt vẫn giỏi. Tại vì nó có bà ngoại. Mẹ Yến qua đây vẫn phải nói tiếng Việt với nó. Yến với nó cũng nói tiếng Việt, đâm ra nó không bao giờ nó quên tiếng Việt được hết á. Cái cuộc sống của Yến mà khi mà qua tới Mỹ đó,
Hồi Yến bị 5 năm không được đi hát, tới ngày trở lại ca hát có làm cho mình bị vất vả khi mà bắt đầu trở lại từ đầu con số 0. Yến vừa qua Mỹ là ông xã đã không cho đi hát luôn. Đúng phải không? rồi. Bị dừng hẳn luôn. Bị dừng á, Yến cái 5 năm đó Yến ít nói luôn. Có nghĩa là giống như tại cuộc sống của mình á, mình không có ra ngoài mình tiếp xúc, mình không có bạn bè. Thành người Mỹ trầm lặng á. Giống như là bị giống như mình không biết mình nói cái gì. Trung Nga có thời gian Nga cũng bị vậy mà Yến. Yến không hiểu, cái xong cái Yến có gặp một chị bạn. Yến về Việt Nam, chị mới nói á, Yến sao chị thấy em bây giờ không giống như ngày xưa, em ít nói, không phải là em. Là lúc đó mình cũng không biết nói gì. Cái đầu mình nó giống như nó bị co lại vậy đó, nó không có mở ra, mà mình cũng không biết nói chuyện với lại bạn mình như thế nào, mà mình ra ngoài mình cũng không biết là xã hội bây giờ họ sống làm sao, kiểu vậy luôn á, giống như là bị lu mờ luôn á, bị lạc hậu á. cái đúng, dùng từ lạc hậu là đúng. Là mình không có biết gì hết, thậm chí thời trang, thậm chí bây giờ nhạc không biết hát gì luôn. Trời, dữ dội kiểu vậy đó. 5 năm luôn. Tại vì sao Yến không được mở ca nhạc lên coi luôn mà. Trời gì dữ vậy. Trời gì sống khắc nghiệt quá, sống chịu sôi nổi trời. Đó. Lúc đó trong đầu Yến cứ lúc nào Yến cũng nghĩ là thôi đi về Việt Nam, đi về với mẹ, không có muốn ở Mỹ. Bị một cái thời gian mà mình không biết nói gì, cái ngôn từ nó chậm lại như vậy thì Yến mất bao nhiêu lâu Yến mới trở lại một... Phải 2 năm. Yến sau khi Yến gửi con gái Yến về Việt Nam cho mẹ để lo giùm. Bên này một thân một mình, nhiều khi mình ôm con mình không có đi làm được gì để kiếm tiền. Đúng rồi. Yến mới quyết định là đem Karen về cho mẹ nuôi giùm Yến. Yến mới trở lại Mỹ. Yến cũng không có hoàn hồn, chưa hoàn hồn nữa. Giống như người mình nó cũng khờ. Phải 2 tới 3 năm á, Yến mới trở lại, giống như là mình mới lanh lẹ được, mới là mình. Yến khờ lắm, mới hiền khờ luôn á, chứ không phải lanh được như bây giờ đâu. Trước khi Việt Nam qua là rất là lanh chứ. Yến là người cũng kiểu mà mình cũng là người kiểu mà active, cũng lanh lẹ chứ, hoạt bát á, kiểu vậy á. Thì cũng phải 3 năm sau, giống như là mình mới ra ngoài, mình gặp người này người kia, rồi mình đi hát, rồi mình mới giống như là mới là mình á. Nhưng mà cái con đường trở lại ca hát của Yến nó có lúc đó nó có thuận lợi không? Nhất là mình lại ở trên đất. Thực sự Yến may mắn trong cái con đường, cái sự nghiệp của Yến. Yến được nhiều người yêu thương, nhiều người giúp đỡ Yến. Nhưng mà cái thời điểm mà Yến đi hát lại như vậy á, mình đã vào trung tâm nào chưa, hay là mình chỉ đi hát? Mới đầu thì Yến chỉ là đi show bình thường thôi, vài chỗ thôi, một vài người biết mình thì họ mời mình hát ở đây nè. Sau đó thì Yến gặp anh Lê Huỳnh. Cảm ơn anh Lê Huỳnh rất là nhiều, là tại vì gặp anh Lê Huỳnh thì anh Lê Huỳnh nói trời, em phải vào trung tâm. Anh Lê Huỳnh mới đưa Yến đến với anh Trúc Hồ, thì Yến may mắn là được đón nhận. Từ lúc đó trở đi là Yến làm việc với trung tâm. Nói tới Hồ Hoàng Yến mà khi xuất hiện trên màn hình thì cái điều đầu tiên người ta đập vô mắt á, người ta chưa biết gì người ta thấy đẹp. Trời, sao cái cô ca sĩ này đẹp dữ vậy ta? Xong bắt đầu ấy, không biết đẹp có hát hay không? Hát rất hay. Yến là bắt đầu tham gia nghệ thuật từ năm bao nhiêu tuổi? Thực ra Yến có khiếu hát từ bé rồi. 5 tuổi là Yến đã thích hát rồi. Đi chơi, đi tao đàn, đi sở thú. Có mấy cái sân khấu mà cho thiếu nhi á, hát xong được tặng cái bong bóng. Lúc nào cũng lên hát để được cái bong bóng. Xong rồi đi học thì cũng sinh hoạt ở trong trường văn nghệ, cũng hát hò suốt thích lắm. Lớn lên thì Yến đi chơi, cũng tới mấy cái bar với bạn á, tới chơi, cũng lên hát chơi cho vui thôi. Cái lên hát cái mấy anh chủ ở bar thấy hát hay quá thì thôi mời hát luôn. Thế là từ đó là Yến đi hát luôn. Chứ không có đào tạo một cái trường lớp nào luôn? Không, Yến khoảng 16, 17 tuổi thì mẹ thấy là Yến cũng có khiếu á, mới cho Yến đi học thanh nhạc. Yến học thầy quốc trụ, cũng được có 1-2 năm thôi. Rồi sau đó là Yến đi hát luôn. Con đường nghệ thuật là Yến giống như một cái talent có sẵn. Đúng rồi. Cái đam mê. Đúng rồi. Cũng không có mấy gì là cực khổ lắm đâu. Thực sự Yến thấy bây giờ mấy em trẻ bây giờ đó, nó vào nghề nó cũng khá là phải đầu tư cực khổ. Mình nghĩ là cái thời của mình ngày xưa, mình thấy nó cũng đơn giản và rất là nhẹ nhàng với Yến, đối với Yến. Thì Yến nghĩ đó là cái may mắn của Yến. Cứ thích thì đi hát. Mà theo bản năng thôi. Học thì học vậy thôi chứ cũng không phải là để mà kỹ thuật gì cho lắm đâu, theo bản năng của mình. Nhưng mà cái thời điểm đó là Yến đi theo cái dòng nhạc nhẹ nhàng hay là dòng nhạc tình, nhạc vũ trường, là tại vì từ bé đó mẹ hay mở nhạc mà kiểu nhạc xưa đó, cái mình nghe mình vô trong cái đầu của mình. Trong đầu. Từ bé là Yến đã hát nhạc người lớn rồi, thích hát nhạc người lớn. Trong nhà mình có ai theo nghệ thuật không Yến, hay có một mình Yến? Có mình Yến thôi. Thì mẹ cũng có mình Yến thôi. Gì hả? Mẹ cũng có một công chúa gì thôi. Trời, gì là ngày đi Mỹ chắc bà buồn lắm không? Đúng rồi, thì tại vì có 2 mẹ con rồi, bố Yến thì mất sớm với lại em trai.
Rồi cuối cùng giờ mẹ Yến có qua đây ở với Yến không? Có, sau khi Yến ly dị ba Karen thì Yến cố gắng lấy cái quốc tịch, xong rồi Yến bảo lãnh mẹ. Bây giờ trong nhà dù sao cũng có mẹ có con. Đúng rồi. Chắc mẹ Yến cũng đẹp mà cũng trẻ đúng không? Mẹ Yến thì cũng trẻ, mẹ Yến năm nay mới có 71, 72 tuổi thôi. Cái con đường ca hát của Yến ở Việt Nam á, là mình đi hát như vậy được bao nhiêu năm thì bắt đầu mình mới định cư qua Mỹ? Khoảng 3 năm là cùng. Có 3 năm 4 năm. Năm 97, 98 gì đó thì Yến hát cho tới 2001 là Yến đi rồi. Cái chặng đường ca hát của Yến á, nói chung Nga thấy rất là dễ. Và khi mà Yến đi hát như vậy là được mọi người yêu thích liền. Và cái bài hát nào mà khán giả Việt Nam hay khán giả hoặc ở Mỹ mà người ta thích Yến hát nhiều nhất? Thực sự mà nói, đây là câu hỏi mà rất là nhiều người hỏi Yến là ô em thích bài nào nhất? Đối với Yến, bài nào đối với Yến cũng hay á, là nhất hết á. Tại vì mỗi cái dòng nhạc đó, mỗi cái nó khác nhau, nó có những cái hay khác nhau. Giống như những cái bài hát nó có cái cảm xúc khác nhau. Chứ bây giờ giấc này mình ngồi nói chuyện với nhau, Yến thích bài nào mà Yến cảm thấy feeling hát được bây giờ cho mọi người nghe? Trời ơi, bây giờ mà hát chay đó hả? Hát chay, hát thôi. Khán giả thích cái cảm xúc này nhất luôn á. Một cái dòng nhạc trữ tình nhẹ nhàng mà Yến thích từ bé. Ngày xưa thì Yến hay nghe, mẹ hay mở nhạc của chú Ngô Thụy Miên, chú Vũ Thành An. Sau này thì Yến đi hát thì Yến thích dòng nhạc của chú Lâm Phương nữa, Trần Thiện Thanh. Yến có thể thể hiện một bài, một câu thôi. Để coi bài gì ta? Tình đầu hay tình cuối, khi một ngày một người đã ra đi. Tình đầu hay tình sau, khi cơn đau không biết đến bao lâu. Một ngày ta được yêu, rồi một ngày một mình ta buồn thiêu. Biết trong vắng, biết thức trắng, và biết nếm trái đắng. Mà đời thì như chim bao, khi yêu nhau biết ra sao ngày sau. Tình đầu thường lên men đau, nên đôi khi trái tim yêu nhỏ mau. Đầu tình nào biết đến phút cuối, bẽ bàng rồi lòng chất ngất tiếc nuối. Thì tình đầu chỉ còn trong kỷ niệm mà thôi. Tình đầu tình cuối. Yến nghĩ là ai cũng có mối tình đầu hết á. Tình rồi, cuối. Rồi tình cuối. Bài này thì nó có hơi nghĩa buồn. là rất là nhiều mối tình. Thì đó là tình nãy cuối. Giờ đó Nga rất là lo. Yến, Hồ Hoàng Yến nói là hát có một câu thôi. Nga nói trời ơi, lo quá. Không biết là không có nổi là tại vì giờ này chưa có hát được nửa bài luôn. Rất là hay. Không, tại vì Yến sợ là thí dụ một câu thì họ chưa hiểu được là câu tiếp đó là như thế nào. Khi mà ngồi nhìn Hồ Hoàng Yến hát nha, Nga cảm giác là Yến chỉ hợp với dòng nhạc này, với một cái phong cách này, và lúc nào cũng cứ xõa một cái mái tóc như vậy đó, nhẹ nhàng, và mặc một bộ áo dài hay mặc một bộ đồ gì Yến thích. Chứ Yến cũng không thể nào hợp với cái dòng nhạc đen quậy đó. Em thấy cái gương mặt hợp với cái dòng sai. Thí dụ như Yến đi hát thì thường là thí dụ nó đâu phải dòng nhạc này là mình hát hoài được. Thí dụ như mình đến với lại sân khấu thì hát cho khán giả nhảy đầm thì mình cũng phải có điệu này điệu kia, slow, rumba, cha cha cha, techno cũng phải nhảy rồi, cũng phải đó. Thật sự đối với Yến dòng nhạc nào Yến cũng hát được hết. Bolero Yến cũng hát. Yến rất thích nhạc bolero. Thì đó, Nga thấy là Yến, cái gương mặt của Yến rất là hợp với bolero. Cái nhìn nó có thanh thoát mà nó rất là sang trọng mà nó nhẹ nhàng á. Nói chung là nghệ sĩ mình thì Yến thấy ai cũng giống nhau hết. Ai cũng phải đẹp, lúc nào cũng phải làm cho mình đẹp và năng lượng hết á. Thì cái hành trình đến với nghệ thuật như vậy là mình là bao nhiêu năm rồi ta? Yến bắt đầu đi hát lại là Yến ly dị năm 2007. 2008 Yến vào trung tâm. Trời, nhanh vậy đó hả? Yeah. Cái lúc mà vào á, mình nổi tiếng như vậy thì cái ba của Karen có nói gì không? Yến không có nói chuyện, lúc đó Yến cũng không biết, Yến cũng không quan tâm. Yến chỉ là biết là lo cho Karen thôi. May mắn là Yến gặp anh Hồ với chị Thi Vân. Tất cả những bài hát mà Yến hát trên trung tâm thì là anh Hồ là người đưa bài cho Yến, chọn cho Yến. Những bài đó là những bài mà Yến được quý khán giả đón nhận và yêu mến Yến từ lúc đó. Ngày trước ở Việt Nam á, đi hát có 3 năm thì lúc đó cái tên tuổi mình cũng chưa có vững mạnh. Chưa đâu. Yến mới bắt đầu, Yến vô nhóm là Trio 666. Ồ, cái ngày đầu tiên là vô nhóm đó đó hả? Không, Yến cũng đi hát cũng khá lâu rồi. Sau đó Yến mới chị Hồ Lệ Thu, Yến với chị Ngân Quỳnh là trong cái nhóm Trio 666.
Thì được có một vài bài Yến quay là Yến hát ở rạp hát Hòa Bình với Trung tâm Rạng Đông. Yến có giấy Yến đi nước ngoài, là thôi là nhóm cũng rã luôn sau đó. Coi như là cũng có người thế Yến, nhưng mà không biết sao đó rồi nhóm cũng rã luôn. Thì bắt đầu là được mọi người biết đến mình. Thật ra khi mà Yến đi hát, Yến chạy vòng vòng thì Yến cũng nhiều người thích Yến rồi. Những người đi xem mình hàng đêm á, nhưng mà không phải giống như là nổi tiếng mà được vô những cái chương trình lớn. Mà bắt đầu á thì là Yến lại đi nước ngoài, đi Mỹ. Nhưng mà thật ra cái tên tuổi của Yến là tạo tại nước Đúng rồi, Yến hát tại Việt Nam. Bây giờ là nói tới Hồ Hoàng Yến là người ta biết là ca sĩ hải ngoại. Thì bây giờ về Việt Nam thì ai cũng biết mình là ngày xưa mình, nhưng mà với những khán giả thời ngày xưa thôi. Chứ giống như bây giờ thời trẻ bây giờ thì họ sẽ không có biết Yến là ai đâu. Như cái thời mà 20 mấy năm về trước Yến còn hát ở Sài Gòn á, thì cái thời điểm đó thì khán giả thời điểm đó thì họ biết Yến. Giới trẻ bây giờ thì họ coi YouTube nhiều thì lúc đó là họ mới biết Yến thôi. Cái thời điểm bắt đầu mà mình đi hát trở lại như vậy mà mình gặp nhiều may mắn như vậy là Yến chỉ chính thức làm đúng một cái con đường ca hát thôi. Đúng rồi. Không làm thêm một nghề nào khác. Yến có đi học xăm, tại vì Yến thích làm đẹp lắm. Yến thích make up, Yến có đi học make up. Sau khi học make up xong Yến qua học xăm chân mày, xăm môi này kia. Rồi có làm không? Yến làm, Yến thích Yến làm. Có làm. Yến qua đây Yến làm nè. Nhiều khách lắm, nhưng mà tại vì sau này cái đi hát nhiều cái về cũng hơi lười á. Cái dòng lười là nó tụt mút liền. Thì đó là Yến thôi, Yến không làm. Nhưng mà thí dụ như những bạn bè nào mà cần xăm giống như chị Như Quỳnh rồi mấy chị Linda Trang Đài cũng hay gọi Yến để xăm chân mày lắm. Bao nhiêu năm nay Yến sống với cái nghề ca hát là ok, không cần phải một cái thu nhập nào thêm hết. Dạ. Vậy là cũng Yến ok may mắn rồi. Cuộc đời của Yến là nó cũng có nhiều cái thuận lợi và cũng có nhiều cái đoạn trắc trở, nhưng mà Nga nghĩ cái trắc trở thì nó cũng không có phải là lâu lắm. Thì đối với Yến ở Mỹ bao lâu nay thì Yến thấy là cái con đường cuộc đời của mình nó gặp nhiều chông gai hay là nó thuận lợi nhiều hơn? Trên cái con đường, cái công danh sự nghiệp của Yến, đối với Yến thì Yến thấy là Yến may mắn thuận lợi cho tới bây giờ. Hạnh phúc thì nó cũng hơi lâu. Còn tình cảm thì không có gì hết. Nhưng mà cái mối tình thứ hai, Nga thấy anh đó anh có cho Yến đi hát bình thường mà. Đúng. Anh đâu có cấm Yến. Nhưng mà ngược lại nó lại không được cái khác. Có nghĩa là nó có nhiều thứ lắm. Thí dụ như chuyện tình cảm và mình sống chung với một người nó khó lắm, không có dễ. Được cái này nó mất cái kia. Mình thì chắc là mình đòi hỏi nhiều thứ quá, nó không có gì vừa ý mình hết. Cái lứa tuổi của Yến bây giờ là cũng còn quá trẻ, quá xinh đẹp mà 5 năm sống độc thân. Bây giờ một cái mẫu người đàn ông nào mà Yến thích? Nếu mà mình nói mình tìm được một người mà mình thích mà hoàn hảo thì chắc không có đâu ha Nga ha. Thì một đúng cái không? mẫu người nào nói chung mà có. Nếu mà nói hoàn hảo thì chắc không có. Thì bản thân mình cũng có hoàn hảo đâu Yến. Đúng. Mình cũng đâu nói thì nói vậy đâu. Thôi chứ Yến cũng đơn giản lắm. Một người yêu thương mình, đàn ông hợp với mình, xứng với mình, hiểu mình, lo lắng cho mình là đủ rồi. Có trái tim giống mình nữa. Có cần một cái người mà đàn ông có cái kinh tế vững chắc để mình bắt buộc. Ý nghĩ tại vì mình là phụ nữ, có giỏi cỡ nào đi chăng nữa mình cũng cần một cái điểm an toàn để mình tựa, nó gọi là một cái bờ vai để mình tựa. Thì Yến nghĩ là cái người đàn ông họ phải có một cái gì đó vững chắc thì mình mới dựa được. Cái người đầu tiên Nga nghĩ là họ rất là vững chắc nên họ mới không cho Yến đi làm đó. Cuộc sống thì nó cũng căn bản thì nó cũng ok, đúng. Nhưng mà để thoải mái cho chính không thân được, mình thì không được. Mình phải đi làm. Chính xác. Mình phải đi làm, mình phải ra ngoài. Phụ nữ mình thì thích mua sắm, thích trưng diện. Đúng rồi. Mình đi làm thì mình muốn cái gì là mình xài cái đó, mình không cần phải là xin anh ơi cho em mua này. Yến lại không có cái đó. Tánh của Yến á, là Yến thích cái gì là Yến phải làm liền. Yến thích cái gì là Yến mua. Là mình phải là tự kiếm tiền thì mình mới tiêu. Đúng rồi, đúng rồi. Còn có người đưa tiền cho mình xài thì tốt hơn. Có người đưa tiền cho mình xài thì tốt hơn. Nhưng mà nghe thấy ở Mỹ cái bộ cũng hiếm á. Nó giỡn thế thôi. Ai cũng phải đi làm. Đúng không? Là chỉ chứ trừ khi mình lấy chồng quá giàu thôi. Nhưng mà lấy chồng giàu thì lại không được cái khác. Được cái này nó mất cái khác. Mình lúc đó mình giống như là bị ràng buộc. Thực sự thì mình cũng chỉ tới tuổi này rồi thì Yến nghĩ là Yến cũng cần cái sự bình an là nhiều, là chính. Họ bằng lực với mình. Đúng rồi. Để cho nó cân mình cùng nhau làm, mình cùng nhau lo cho nhau để Yến nghĩ là hạnh phúc. Biết đâu trong một cái câu chuyện của chương trình Thúy Nga Nhà Có Khách này có một anh nào để ý tới Yến. Nghe câu chuyện thì sẽ hiểu. Biết đâu được, nhân duyên mà. Tất cả mọi thứ đến với mình đều là duyên hết á. Chính xác.
Đôi lúc mình có muốn cũng không được, mà mình không muốn cũng không được. Tất cả mọi thứ xảy ra đến với Yến á, Yến nghĩ là cái thứ nhất là bề trên sắp đặt cho mình, chứ bản thân mình cũng không làm gì được hết á. Kể cả với cái nghề ca hát của mình, Yến cũng không nghĩ có tài hay là gì đâu. Bề trên ban cho mình cái giọng hát cũng tự nhiên đó, mình cũng đâu có đi học gì đâu. Yến không có luyện tập cái gì hết á, Yến không có học cái gì hết. Tới bây giờ đi hát là đi hát thôi. Vậy hả? Chứ cũng không có tập là luyện thanh giọng hát gì hết á. Giống như năng khiếu có sẵn, gọi là Yến hát là Yến hát với cảm xúc của Yến, với cái bản năng của Yến thôi. Thí dụ cái bài hát đó là một nhạc, bài hát thất tình, thì Yến chỉ biết là Yến đặt Yến vào trong cái bài hát đó là Yến hát thôi đó, chứ cũng không có kỹ thuật, không có gì hết. Nhưng mà trong cái thâm tâm của Yến á, bây giờ là Yến vẫn muốn có một bờ vai nữa đúng không? Yến nghĩ ai cũng muốn hết á. Chị em mình thì ai cũng muốn đúng không? Yến chưa hỏi Nga đó. Nếu mà Yến gặp được một người mà yêu thương mình, rồi mình cũng hợp, mình yêu thương, thì Yến nghĩ tại sao mình lại không muốn? Muốn chứ. Tuổi này một mình cũng buồn lắm. Mẹ Yến ngày xưa là ba mất xong là có đi thêm bước nữa không? Không, Rồi mẹ ở vậy Yến ở vậy nuôi Yến đó. Trời sao mẹ hay vậy? Năm đó mẹ mới có 28 tuổi thôi. Là tới giờ luôn hả? Tới giờ luôn. Nha hay bị cái gì nè, Nha hay bị suy nghĩ như vậy nha. Ví dụ như trong gia đình mẹ mà sống đơn phương gì đó, tới đời con nó cũng sẽ thành một cái hình ảnh như vậy luôn. Dạ, Yến cũng nghĩ vậy, tại vì mẹ Yến hồi nào giờ cũng ở một mình. Đâm ra cái cuộc sống của mẹ mình, rồi mình sống với mẹ mình, rồi tới phiên mình cũng một mình, kiểu cũng quen. Cũng về nhà có mẹ. Cái gì nó cũng là thói quen. Đúng, hạnh phúc của Yến bây giờ là mẹ và con thôi. Đối với mình là đủ rồi đó. Đối với mình là đủ rồi đó. Một người phụ nữ xinh đẹp mà phải ở một mình như vậy buồn lắm. Thôi mình uống miếng nước Yến đi. Ngon quá. Yến là mất 3 năm bao nhiêu tuổi? 5 tuổi. Rồi 5 tuổi. Thì mẹ Yến là mới có 28 tuổi thôi. Lúc đó Yến còn nhỏ, Yến không bao giờ nói mẹ ơi mẹ đi thêm bước nữa hả? Trời ơi, lúc đó ai mà đến với mẹ Yến á, mà thích mẹ Yến, Yến ghét lắm. Là tại vì lúc đó mình còn bé, mình không có hiểu. Mình nghĩ là mẹ mình là chỉ là của mình thôi, con nít mà, đúng không? Đâu có hiểu đâu. Nên là ai mà nói chứ mẹ đi lấy chồng thì là ghét lắm, là khóc. Khóc hả? Mới chịu. Tính ra lớn mà thấy mẹ. Xong rồi ai bạn mẹ tới chơi, hay là một chú nào đó tới chơi với lại mẹ đó là đứng nhìn hoài phải không? Căng ghét, không có thích. Lớn lên thì mình mới hiểu, mẹ cũng không có muốn con mình khổ, nên đâm ra là cũng không có muốn đi thêm một bước nữa. Cái tuổi thơ của Yến sống với mẹ, cái đời sống có ok không? Nó có bị vất vả? Vất vả chứ, tại vì cái thời điểm đó là ai cũng vất vả hết á. Lúc đó ai cũng nghèo quá đó. Yến ở đâu? Yến ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn hả? Lúc đó mẹ làm công việc gì hằng ngày? Mẹ thì đi buôn bán, mẹ thì cũng rất là vất vả để kiếm tiền buôn bán. Mẹ buôn bán đủ thứ hết á, rồi sau đó mẹ mới ra Sài Gòn mẹ buôn bán nữa. Vậy ở ngoài mấy cái kiosk ngoài Nguyễn Huệ á. Là bán phụ cho người ta hay mình làm? Mình cũng làm, mình có cái quầy gọi là buôn thúng bán bưng á. Đúng rồi, thời xưa cái quầy thì bán. Có ra phụ mẹ gì không? Không, Yến đi học thôi. Mẹ nói chung cũng sướng lắm, mẹ cưng á. Sao sướng quá? Mẹ chiều á, mẹ cưng lắm, mẹ thương á, nó không có làm gì đó. Yến được cưng từ nhỏ mà. Nhưng mà đúng là cái tướng Yến là tướng tiểu thư Đài Cát. Với lại kiểu mà con một á thì bây giờ lo ngược lại cho mẹ. Yến qua Mỹ được bao nhiêu năm thì bắt đầu Yến mới chính thức bảo lãnh mẹ qua? Năm 2012 là mẹ Yến qua tới. Là lúc đó con bé qua chưa? Khi mà Yến mang bé về là Yến bảo lãnh mẹ luôn. Tại vì mẹ luôn luôn mẹ muốn ở gần để mà lo cho Karen. Chứ mẹ nói là một mình con lo không có nổi, tại con bay suốt. Nên là Yến cố gắng Yến làm. Con đường ca hát của Yến á, khi mà Yến đi hát trở lại thì được bao nhiêu năm thì khán giả biết đến tên mình nhiều nhất? Thật sự đó cũng là cái may mắn của Yến, là khi Yến bước chân lên với trung tâm cuốn đầu tiên, bài đầu tiên, Yến đã được mọi người chú ý. Cái bài đầu nó cũng quan trọng. Cái bài đó tên gì ta? Đêm cuối cùng. Đêm nay đêm cuối cùng gần nhau, lệ buồn rưng rưng. Bài đó là bài Mỹ hát đầu tiên. Bài tâm trạng quá mà. Yến thành công, may mắn được con tổ thương liền. Đúng rồi. Mặc dù 5 năm không đến với nghề, vậy là quá may mắn. Nhưng mà cái con đường Nga thấy nó giống như nó trại thảm đỏ, nhưng mà tất nhiên mình phải có góc khuất, có những cái. Có chứ. Mình xinh có đẹp, chứ, mình nói thì cũng không, mình nói không có được cũng không đúng. Mình có một cái gọi là cạnh tranh không? Có chứ. Theo Yến thì nghề nào cũng cạnh tranh hết á. Cạnh tranh thì đối với Yến chả cạnh tranh với ai, là tại vì Yến nghĩ là mỗi một người thì họ có một cái riêng, không ai giống ai hết. Đến với từng tuổi này
cũng không phải là già mà vẫn còn trẻ như vậy, thì ước mơ của Yến trên con đường sắp tới của mình là cái gì? Yến mơ ước là Yến sẽ được hát ở trên sân khấu giống như là cô Khánh Ly, cô Thanh Tuyền, với những các cô chú mà bây giờ vẫn còn hát. Tại vì cái niềm đam mê của mình thì Yến nghĩ là sẽ không bao giờ hết á. Và nếu mà Yến được hát cho tới cái tuổi như 70 mà vẫn còn hát, đó là cái niềm hạnh phúc của Yến. Và Yến mơ ước có một cái nghề, mình làm một cái gì đó thêm. Tại vì Yến biết rằng là cái nghề ca hát của Yến nó cũng không có lâu. Thật ra Yến là một con đường nghệ thuật rất là lucky á, đi ca đi hát thôi mà cuộc sống vẫn như vậy, ổn định. Có nghĩa tại là vì mình cũng là... an phận, rồi mình cũng sống mình cũng đơn giản bình thường thôi, cũng không có gì gọi là cao sang hết á. Mình an phận với những gì mình đang có, mình an phận với những gì mình đang có. Rất là cảm ơn Yến buổi trò chuyện ngày hôm nay. Nga có một món quà nhỏ muốn gửi cho Yến. Cảm ơn Nga nha, cảm ơn Nga nhiều lắm. Với lại cảm ơn quý khán giả đang xem chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn Thúy Nga đã đưa Yến đến với trò chuyện cùng với quý vị đang xem đài. Và xin chúc cho quý vị được nhiều sức khỏe, bình an. Chúc cho Thúy Nga luôn luôn xinh đẹp và mãi là một cô gái rất là duyên, đem đến cho mọi người tiếng cười nữa. Yến rất là mê Thúy Nga, thì Thúy Nga rất là hài quý vị. Yến thì phải tặng Yến sâm. Rồi tặng cho Yến một quả bưởi. Hôm nay không có sầu riêng, có bưởi thôi. Một hộp collagen uống cho khỏe và trẻ đẹp nha. Cảm ơn Nga. Rồi collagen uống nó rất là tốt á. Mỗi buổi sáng Yến ngủ dậy Yến làm một ly nước ấm, Yến pha 2 muỗng thôi. Collagen này là nguyên chất của Pháp, siêu tốt luôn Yến. Hôm nay không có sầu riêng hả? Không. Vẫn còn bán sầu riêng không? Vẫn còn bán sầu riêng nhưng mà là không có. Rồi cái này là kích mọc tóc nha Yến. Có lần Yến gội đầu á, Yến xịt cái serum này lên chân tóc da đầu, Yến massage cho nó cái tóc mình tốt. Cảm ơn Nga nha. Một món quà nhỏ của MCV gửi tặng cho Yến. Cảm ơn Nga. Chúc Yến luôn luôn xinh đẹp nè, luôn luôn đắt xô, được khán giả yêu thương. Và con đường ca hát luôn luôn là đam mê cháy bỏng cho tới khi mà già luôn. Và cảm ơn phải Nga. có một mối tình tiếp theo nữa. Cảm ơn Nga đã đem Yến đến với chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Và xin chúc cho tất cả quý vị được nhiều sức khỏe, bình an. Chúc cho Nga luôn mãi xinh đẹp. Cảm ơn Yến rất là nhiều. Rất là cảm ơn cả nhà đã xem chương trình Thúy Nga Nhà Có Khách. Và cả nhà nhớ đón xem chương trình này vào mỗi buổi tối thứ Bảy hàng tuần, được phát sóng trên hệ thống MCV Media Network và Thúy Nga Channel. Một lần nữa, Thúy Nga và Hồ Hằng Yến xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye. Bye bye.